Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Cuộc sống thường ngày. Và câu chuyện về biến đổi khí hậu thì chưa bao giờ là cũ nhưng cũng không phải là hoàn toàn mới. Và diễn biến của quá trình biến đổi khí hậu diễn ra như nào, ảnh hưởng ra sao đối với con người cũng như sự sống trên trái đất. Thì sau đây xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi theo dõi một phóng sự sau. Despite the noise about uncertainty in the political arena, warming will actually save lives, not endanger them. Do I believe scientists? No! the fundamentals of climate change have been understood by scientists for decades. To start with, there are naturally occurring gases, such as carbon dioxide and methane in the Earth's atmosphere. In themselves, they aren't bad. In fact, we need them in limited quantities to keep our atmosphere at just the right temperature for life as we know it to exist on Earth. But if we produce an excess of these gases, as we have, the temperature rises, as it has. If you want, you can replicate this effect yourself in a simple lab experiment. Here's how. Take two identical bottles and set them side by side. Put a thermometer in each bottle and seal them. Then run a hose from a source of CO2 into one of the bottles. Shine two heat lamps of equal intensity at equal distance onto each one. Within minutes, you will see the temperature of the bottle with the carbon dioxide in it rising faster and higher. The bottles are like our atmosphere. The lamps are like our sun. Most of the solar radiation reaching the Earth is absorbed by the surface and atmosphere, which in turn radiates energy out toward space as infrared energy, heat. Most of the heat energy from the surface is then absorbed by the greenhouse gases in the atmosphere and radiated back down toward the surface. The more greenhouse gases we create, the more heat is absorbed and sent back toward the surface to cause further warming. This recycled heat does more than bump up the thermometer. Warm air has the capacity to hold more moisture, and water vapor is itself a greenhouse gas. So there's even more warming, which means the planet's entire hydrological cycle, the water cycle, is affected. More evaporation, more precipitation, more extremes in general. For nearly a million years, the CO2 content of the atmosphere moved within a natural bandwidth. But during the Industrial Revolution, humans started burning fossil fuels in increasingly large amounts. In fact, now, that's around 7 billion of us, rely on carbon-based fuels for 85% of our energy. Humans currently produce around 35 billion tons of carbon dioxide every year. About 55% of that is absorbed by the ocean, land, and vegetation, while the rest remains in the atmosphere. Most of that excess comes from burning fossil fuels. And more than half of the emissions come from power plants and factories, while about a third comes from our various forms of transportation. If we continue the current trajectory, by the time our children reach middle age, the levels of atmospheric CO2 will reach twice that of our planet's long-time natural levels. That is why we're already seeing the temperature increase, and we're already seeing the consequences. 4% more moisture in the atmosphere above the ocean is enough to transition to a new normal. Dramatic weather events, floods, storms, droughts, fires, they're all happening at a frequency and intensity we've never experienced throughout human history. In other words, climate change. We've set this chain in motion, but the truly cataclysmic changes can be prevented if we act now. Carbon dioxide is not a harmful gas, it is a harmless gas. The first step is to separate fact from fiction. This climate science is no longer a matter of opinion, politics, or dogma. So let's not let a few dirty energy companies fool us or slow us down. There are now increasing numbers of affordable, clean tech energy sources, all available to us in limitless supply. By embracing them, we will create jobs and improve the economy. The current climate crisis is reality. We can't wish it away. What we can do is cease the debate and the denial and move on to solutions together. Thưa quý vị và các bạn, qua đoạn phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy biến đổi khí hậu là một thực tế đã, đang và sẽ diễn ra trên phạm vi toàn cầu. Đó không phải là vấn đề của riêng một quốc gia nào trên thế giới. Và biến đổi khí hậu là những thay đổi của khí hậu theo thời gian, trong đó bao gồm cả những biến đổi tự nhiên và những biến đổi do con người tác động vào. Và theo nghiên cứu của các nhà khoa học thì biến đổi khí hậu diễn ra và ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của con người, không chỉ tác động đến đời sống của con người nói riêng và tác động cả đến những hoạt động của tự nhiên nói chung. Hàng loạt các cái hiện tượng tự nhiên như bão lũ, hạn hán, nước biển dâng hay là nhiệt độ của trái đất tăng lên đã đe dọa đến sự sống của con người cũng như là sự sống của các sinh vật trên trái đất.
Và ở trên thế giới, theo dự báo nghiên cứu đến năm 2050 thì chúng ta sẽ không còn được nhìn thấy các tảng băng ở Bắc Cực cũng như là ở Nam Cực vào mùa hè. Và đến năm 2300 thì nhiệt độ của trái đất sẽ tăng lên 12 độ C. Mực nước biển thì tăng lên 1 cm hàng năm, diện tích các con sông băng thì bị thu hẹp và gió đông bắc thổi mạnh làm cho bờ biển bị xói mòn mạnh. Hạn hán thì hoành hành, cát thì lấn sâu ra bên ngoài, diện tích các cánh rừng nhiệt đới thì có nguy cơ tiềm ẩn cháy rừng cao. Và ở tại Việt Nam thì nhiệt độ tăng lên 2 đến 3 độ C từ những năm 90 cho đến nay. Số đợt không khí lạnh thì đã giảm, tuy nhiên thì diễn biến của nó lại dị thường. Và số ngày rét đậm rét hại thì kéo dài hơn. Số lượng các cơn bão thì ngày càng tăng và với cường độ ngày càng mạnh. Mưa lớn kéo dài gây lũ quét ở miền núi và ngập lụt ở đồng bằng. Trong 5 năm gần đây thì các tỉnh ở đồng bằng sông Hồng thường xuyên phải đối mặt với hạn hán gay gắt bởi do cái mực nước ở sông Hồng thường xuyên xuống đến mức thấp lịch sử. Và không chỉ đe dọa đến các cái hiện tượng tự nhiên mà còn ảnh hưởng trực tiếp và đe dọa sự sống của các sinh vật trên trái đất. Đối với nhiều loài động vật thì bị suy giảm về số lượng và dự báo thì các loài gấu Bắc Cực có thể ăn thịt lẫn nhau bởi vì chúng thiếu thức ăn và mất đi chỗ ở do cái lượng băng bị tan chảy. Đối với các nhân thể động vật thì bị giảm đi về số lượng, có những loài mà bị tuyệt chủng trước khi mà con người biết đến sự tồn tại của chúng. Các loại tảo biển san hô thì đang bị mất dần đi và dự báo năm 2030 thì 1/2 diện tích san hô nhiệt đới của thế giới sẽ bị biến mất. Và có thể đến năm 2300 thì 200 hòn đảo lớn nhỏ ở Indonesia sẽ bị chìm xuống dưới đáy biển. Ngoài việc tác động đến với các hoạt động của tự nhiên thì biến đổi khí hậu còn ảnh hưởng trực tiếp đến các hoạt động và đời sống của con người. Tác động về mặt kinh tế thì do hậu quả của lũ lụt, hạn hán thường xuyên xảy ra thì đã gây ra hậu quả lớn về người và của. Hàng loạt các công trình, các cơ sở vật chất hạ tầng, nhà cửa thì bị phá hủy nặng nề và môi trường thì ngày càng bị ô nhiễm. Không chỉ tác động đến các mặt kinh tế mà còn ảnh hưởng trực tiếp và tác động đến các hoạt động chính trị của các quốc gia. Các nước đang phát triển thì cho rằng các nước phát triển phải là những nước tiên phong và đi đầu cho các hoạt động chống biến đổi khí hậu. Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon thì lại khẳng định rằng việc chống biến đổi khí hậu là nhiệm vụ chung của toàn nhân loại chứ không phải của riêng một quốc gia nào trên thế giới. Và không chỉ tác động về mặt kinh tế chính trị mà nó còn tác động đến cả đời sống của con người. Hậu quả của lũ lụt, hạn hán gây ra thì đã gây ra hàng loạt các cái dịch bệnh cho con người. Theo Tổ chức Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu thì sự nóng lên của khí hậu trái đất không còn đơn thuần là vấn đề của môi trường nữa, mà đó đã trở thành vấn đề của sự phát triển. Và con người thì không có khả năng đoán trước được tương lai, nhưng có khả năng bảo vệ được hành tinh của mình. Và cần phải làm gì để sự sống của trái đất không còn bị đe dọa? Thì sau đây xin mời phóng viên Bùi Vân sẽ gửi đến cho chúng ta những thông tin chi tiết. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Vũ Trang. Thưa quý vị, vấn đề biến đổi khí hậu được xem là một trong những mối quan tâm lớn trong xã hội ngày nay. Những ảnh hưởng lớn mà biến đổi khí hậu đã và đang gây ra đang từng ngày, từng giờ tác động tới mọi khía cạnh của đời sống con người. Chủ điểm biến đổi khí hậu xuất hiện trong rất nhiều cuộc họp, hội nghị lớn trên thế giới. Mới đây, vào ngày 6 tháng 11, Quỹ khí hậu xanh của Liên Hợp Quốc, viết tắt là GCF, đã phê chuẩn kinh phí cho 8 dự án đầu tiên tại các quốc gia đang phát triển nhằm chống lại tình trạng nóng lên toàn cầu. Trong thông báo này, Hội đồng Quản trị của GCF cho biết mức kinh phí lên tới 168 triệu đô cho 8 dự án tại các quốc gia bao gồm Malawi, Senegal, Bangladesh, Fiji và Maldives. Dự án đầu tiên của GCF hỗ trợ tập trung giúp các quốc gia này chuyển từ nhiên liệu hóa thạch sang sử dụng nguồn năng lượng có thể tái tạo, đồng thời tăng cường khả năng ứng phó với những biểu hiện khắc nghiệt do biến đổi khí hậu gây ra như siêu bão, hạn hán, lũ lụt và nước biển dâng. Sự kiện này cũng nằm trong chuỗi các hoạt động nhằm hướng tới hội nghị COP21 sẽ diễn ra tại thủ đô Paris của Pháp vào ngày 30 tháng 11 sắp tới, với hy vọng nâng cao trách nhiệm của các quốc gia trong cuộc chiến chống lại biến đổi khí hậu. Đó là những biện pháp ở tầm vĩ mô. Vậy với chúng ta, những người dân bình thường, chúng ta có thể làm gì để hạn chế và giảm thiểu tình trạng nóng lên toàn cầu? Như thu gom rác thải, tắt đèn trong giờ trái đất thường xuyên được tổ chức tại Việt Nam nhằm giáo dục, nhắc nhở mọi người quan tâm nhiều hơn tới vấn đề biến đổi khí hậu. Không chỉ có vậy, tại các hộ gia đình, quý vị và các bạn có thể hoàn toàn thực hiện những hoạt động thiết thực như hạn chế sử dụng túi ni lông, tắt các thiết bị điện vào giờ cao điểm, tránh lãng phí điện cũng như các nguồn năng lượng khác. Chúng ta đều biết rằng con người là nguyên nhân chủ yếu làm gia tăng tình trạng biến đổi khí hậu. Tuy nhiên, mặt khác, chính con người lại là nhân tố chủ chốt để hạn chế và giảm thiểu tình trạng này. Thưa quý vị, trái đất của chúng ta sinh ra vốn dĩ đã là màu xanh. Nhiệm vụ của toàn nhân loại là gìn giữ và bảo vệ để cho màu xanh ấy trở nên đẹp hơn và xanh hơn. Thông điệp vừa rồi đã thay cho lời kết của cuộc sống thường ngày hôm nay của chúng tôi. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.